bạn còn nhớ người đàn ông này không? Sau khi trải qua những sự kiện đáng sợ trong nhà, Georgie và vợ đã lắp đặt rất nhiều camera an ninh trong nhà, mục đích để ghi lại những điều đáng sợ vẫn đang xảy ra mỗi ngày bên trong. Georgie cho biết một ngày nọ vợ anh đang nằm thư giãn trong phòng ngủ nghịch điện thoại, nhưng không lâu sau đó những điều quái gở lại xảy ra. Và đây là những gì chiếc camera bên trong căn phòng đã bắt được. Xem nha. Lúc bấy giờ người vợ của Georgie vô cùng thoải mái trên giường, nhưng ít lâu sau đó cảm giác thoải mái đã chuyển sang cảm giác sợ hãi, bởi ngay bên cạnh cô ấy dường như đang có một thứ vô hình đã kéo tấm chăn xuống để leo lên nằm cạnh cô như vậy. Và có vẻ đúng như thế, không lâu sau khi tấm chăn bị kéo xuống, phía trên chiếc gối kia bạn có thể nhìn thấy rất rõ, giống như đã có người đặt đầu nằm xuống gối, khiến cho nó lõm xuống như vậy. Hiện tượng ma quái xảy ra đã vượt quá sức tưởng tượng của người vợ Georgie, nên nhanh chóng cô đã ôm con, bỏ chạy ra khỏi căn phòng ngay lập tức. Một người đàn ông không rõ danh tính đã có chia sẻ những đoạn phim ma quái do chính tay anh ấy quay lại bên trong ngôi nhà mới. Anh ta cho biết ban đầu anh tìm đến ngôi nhà vì giá của nó khá rẻ so với thị trường, và sau khi xem nhà anh càng hài lòng hơn nên rất nhanh chóng anh đã ký hợp đồng và dọn vào sống ở đây. Vài ngày trôi qua, cuộc sống của anh vẫn bình thường, nhưng bước sang ngày thứ 5, một người bạn đến chơi nhà lại xuất hiện những hiện tượng không thể giải thích. Khi đó trong nhà xuất hiện những tiếng động lớn không rõ phát ra từ đâu. Vừa tò mò vừa nghi ngờ nên cả hai người đàn ông đã quyết định đi tìm tiếng động đó để xem nó được tạo ra bởi thứ gì. Và đây là những thứ kỳ lạ mà họ quay được. Xem nha. Hey, my floor. But your whole room. I didn't hear anything. Every time I start recording, it stops. Is that yours? Yeah. Your room? Yeah. Yeah. We're up there. Khi họ mở cửa một căn phòng, đập vào mắt họ lúc bấy giờ là đồ đạc bên trong phòng đã bị rơi rớt, nằm ngổn ngang khắp sàn không rõ nguyên nhân. Đang hoang mang, cả hai lại nghe thấy một tiếng động lớn phát ra ở phòng bên cạnh. Ngay lập tức họ đi qua, và một lần nữa một khung cảnh bừa bộn hiện ra trước mắt họ như thế. Mặc dù đã nhìn thấy, nhưng họ không thể nào biết được chuyện gì đang xảy ra, cho đến khi họ vui mừng nhớ ra rằng bên trong căn phòng này có một camera an ninh. Không chần chừ, họ đã xem lại những cảnh quay, và cả hai đã bị sốc khi nhìn thấy những cảnh tượng kỳ lạ này.
Quá rõ ràng, một cái dĩa trên bàn đã tự rơi xuống sàn một cách ma quái như thế. Và cùng chính tiếng động đó đã gây sự chú ý của đôi bạn kia. Nhưng điều ma quái khiến cho họ tin ngôi nhà này đã bị ám bởi ma quỷ. Là không lâu sau khi người bạn kia tắt đèn trong phòng, điều khó tin xảy ra. Điều đó là không thể, nhưng nó đã xảy ra. Cái công tắc đèn đã tự mở lên và một lần nữa món đồ trên bàn rơi xuống. Điều đáng buồn là sau những sự kiện đáng sợ này, họ không còn cập nhật thêm nữa, nên chuyện gì xảy ra sau đó vẫn là một câu hỏi lớn. Up there. Một phụ nữ người Mỹ có tên là Isabel Cass đã chia sẻ một cảnh quay được lấy từ camera an ninh trong nhà. Và cô cho biết vào một buổi tối thứ Sáu tầm khoảng 9 giờ tối, khi đó cô đang dẫn chó đi dạo mát bên ngoài, nhưng trong nhà vẫn còn hai đứa con của cô. Và lúc ấy bên trong nhà dường như đã xảy ra một điều gì đó kinh hoàng, khiến cho đứa con nhỏ của cô phát hoảng như thế này. Isabel nói rằng cô tin bên trong ngôi nhà này có ma hoặc một thứ gì đó đáng sợ mà cô không thể thấy. Bởi trước khi sự kiện kỳ lạ kia xảy ra với con cô, ngay cá nhân cô đã từng trải qua những điều kỳ lạ đáng sợ khác. Khởi đầu là cái tủ trong nhà, nó đã tự mở ra, đóng lại rất lạ. Sau đó là những tiếng động kỳ lạ không thể giải thích phát ra xung quanh nhà. Isabel nói rằng cô luôn giữ bí mật những chuyện đáng sợ đó, nhưng bây giờ chính đứa con gái nhỏ của cô đã nhìn thấy điều ghê rợn hơn. Đứa bé nói rằng khi đó nó đã nhìn thấy một người đàn ông cao lớn, nhưng ông ấy rất đen, giống như một con gấu khổng lồ vậy. Isabel lúc bấy giờ hoàn toàn tin lời con mình nói, bởi cô biết con mình không có thói quen nói dối. Và nhất là sự sợ hãi này của con bé đã chứng minh lời nói của nó là thật. Và điều minh chứng tiếp theo đó là tiếng cửa tủ bị kéo ra này. Vì muốn tìm ra câu trả lời điều gì đang xảy ra trong nhà, nên Isabel đã chia sẻ cảnh quay đáng lo ngại này lên Internet với hy vọng mọi người sẽ cho cô ấy một lời khuyên hoặc một câu trả lời thỏa đáng.